我不要，我不要亲他嘞。我呢？嗯，慢啊。啊。你那年咯？咋不用木嘞？咋我开落木嘞？我来用。我贴啊！我贴先啊！来，一包啊！一包，啊，这哪家弄一包？不卖啊？加薪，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 加买辣呀我。Em đi học thích không? Thích. Em đi học á? Ba ơi. Ừ. Con ăn con thịt. Đi về rồi. Đi đến nhà đó. Thank you.
có ai đấy? Bố mẹ đâu? Sao con ngủ ở đây một mình? Về đây nào, để xem nào. Bố mẹ đâu? Hả? Đùi thường thế đây này. Đây chú bế nào. Đấy. Bố mẹ ở đâu đấy? Ở đây chú bế, chú thương. Đi nhỉ? Đi với chú nhá. Chú đi tìm ba với mẹ nhá. Nhá. Đi em ơi, đi xem bố mẹ em bé ở đâu, đi tìm luôn. Đi lên. Nhìn chưa đem anh cũng nghiêm. Ồ, lại nhiều ô, lại tấn tới như phụt chơi, như tao nhiều. Mà mùa giáo cứ cả nè, tỏ bị nhau hoa mình này cả hát tao nhây. Ba hát tao chơi bắt đầu mình dẻo bà lưu. Nhiều dùn bơ. Cứ bị nhau hoa này cả. Ờ, nó cảm ơn nhớ ạ. Cảm ơn có ạ. Ờ, mình bị nhau hoa mà. Nghe lên em. Ba bạn hiu là hát tao như cùng ngoài ấy. Còn cuối cùng đem anh. Chứ bánh cống à? Không biết của ai ô, lấy đi trên đi, họ tìm ở trên kia. Chúng phải dạ à, bác à. Lấy đi trên kia, họ tìm ở trên thôi. Đó, có như này, hát tao như cùng ngoài, của mình cứ đem bánh cống nghiêm, nó hóc. Cái này, cái tay. Cái chua một cái khoan này, cái hát tao nghe à. Chúng phải à? Con thấy bố mẹ không chạy chú về không? Đi, con này đi về á. Con này. Nhanh lên. Tí đấy ngồi đấy. Để tí nhá, bác cân đồ xong đấy sửa cho nhá. Rửa mặt cho đây. Ui dồi, đẹp thế nhờ. Bà ơi. Bà làm gì? Rồi. Để đó, bạn. Ăn bánh mì trước nhờ. Bà ơi. Ông qua em bóc được đấy. Không bóc được đâu. Bà chia được. Bà mới chia được. Cất trên bàn đi. Để dưới này. Đi. Chú sứa nhá. Mỗi người một gói nhá. Uống sữa. Uống với bánh mì. Chị uống đi. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
ăn cháo đi. Cháo chín rồi. Ngồi ở đây. Ngồi lên bàn ăn cháo đi. Ông ngồi ở đây. Đi ngồi ở đây. Ngồi đi vào. Ăn cháo làm cháy. Nào. Đến con. Đến em. Đến em. Mỗi người một miếng. Sắp hết rồi. Em. Đến lượt cún. Ai? Cún trước á. Đến lượt em á. Chưa? Ra dọn nhá. Nói chưa? Đi vào nhà đi. Đi. Em nữa, vào nhà đi. Đấy. Cái này. Mà anh để áo tay á. Ừ. Để đi. Nào, lên giường. Áo.